Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Chủ đề tuần này của mình sẽ là làm thế nào để tạo ra một hành tinh không có thật trong tương lai. Khi Denis Villeneuve mang tác phẩm kinh điển Dune của Frank Herbert lên màn ảnh, ông đã hợp tác cùng Hans Zimmer để tạo nên một bản nhạc phim vượt xa sự mong đợi thông thường. Zimmer không chỉ sáng tác một bản nhạc mà còn xây dựng cả một thế giới âm thanh, khiến khán giả chỉ bằng thính giác cũng có thể mường tượng ra vùng sa mạc khắc nghiệt của Arrakis và những mâu thuẫn phức tạp của các nhân vật. Mình đã biết về leitmotiv, giai điệu chủ đề đại diện cho các nhân vật và bối cảnh khác nhau, với ví dụ điển hình là những bản nhạc phim của John Williams với một dàn nhạc cổ điển hoành tráng. Tuy nhiên trong Dune, Hans Zimmer không muốn đi theo lối mòn của những bộ phim khoa học viễn tưởng trước đó. Ông phá vỡ các chuẩn mực quen thuộc bằng cách sử dụng những âm thanh độc đáo và phi truyền thống. Thay vì xây dựng các leitmotiv rõ ràng để đại diện cho từng nhân vật hoặc phe phái, ông chọn tạo ra các lớp âm thanh đa chiều, không có một giai điệu dễ nhận biết, nhưng những tầng âm thanh này đã tạo thành một thế giới khiến người xem đắm chìm hoàn toàn vào một nền văn minh xa lạ với những thế lực chính trị khác nhau. Mở đầu là phần giới thiệu về nhà Atreides. Một giai điệu nghiêm trang với tiếng kèn túi Scotland. Thoạt nhìn đây có vẻ là một lựa chọn kỳ lạ, nhưng không phải là một lựa chọn vô nghĩa. Scotland, một đất nước ven biển, là một hình ảnh rất giống với Caladan, vùng đất của gia tộc Atreides. Và kèn túi cũng được xem như một biểu tượng cho đất nước này đối với người nước ngoài. Và tương tự như vậy với nhà Atreides, hiệu ứng này tạo ra một giai điệu hùng hồn, bi thương, nhưng cũng không kém phần cao quý. Sau đó là điểm đến của nhà Atreides, hành tinh Arrakis với sa mạc mênh mông. Những âm thanh kỳ lạ này như tiếng cát quét qua sa mạc. Giai điệu của bản nhạc nhẹ nhàng và yên tĩnh nhưng đồng thời cũng gây khó chịu. Cùng với sa mạc là những người bản địa Fremen, với nhạc cụ hơi tựa như tiếng gió, được tạo nên bởi kèn duduk của người Armenia. Hòa cùng tiếng kèn gỗ là nhịp trống tương tự với âm thanh cho mỗi lần xuất hiện của sao cát, qua đó cho thấy mối liên hệ giữa người Fremen và sinh vật này. Trên nền đó là giọng nữ cao huyền bí như tiếng gọi từ thiên đàng. Ngược lại, chủ đề chính của hội nữ tu Bene Gesserit là một trường hợp hoàn toàn khác, một chủ đề có thể nói là không thuộc về thế giới này. Cũng là giọng nữ, nhưng ở đây chúng ta nghe thấy tiếng thì thầm trầm thấp như tiếng tụng kinh hay những tiếng thét the thé. Điều thú vị là ngôn ngữ trong tất cả các bản nhạc này đều được tạo ra dành riêng cho bộ phim. Tiếp theo là những âm thanh đại diện cho thế lực phản diện chính của bộ phim, hành tinh của hoàng đế và của nhà Harkonnen. Bao gồm những âm thanh đầy nguy hiểm và bí ẩn. Một tiếng grid tạo ra cảm giác lấp lửng và một dàn hợp xướng nam làm nền phía sau. Trong khi đa số giọng hát được sử dụng trong phim là giọng nữ,
thì giọng nam chỉ được sử dụng duy nhất cho hai thế lực này. Dường như ở đây không có chỗ cho sự tinh tế, chỉ có quyền lực và sức mạnh của những người đàn ông. Dune là một câu chuyện phức tạp với cuộc chiến giữa nhiều thế lực khác nhau, và trong đó nổi bật nhất là những giằng xé bởi những danh tính và sứ mệnh đặt trên vai Paul Atreides, một anh hùng đầy bi kịch. Từ những âm thanh đại diện cho từng cá thể này, Hans Zimmer đã lồng ghép chúng lại với nhau để đẩy chiều sâu của bộ phim lên một nấc mới. Như cảnh sau đây khi Paul đối mặt với bài kiểm tra từ hội Bene Gesserit, mở đầu bằng tiếng rít đại diện cho sự đau đớn, nhưng sau đó là âm thanh của sa mạc xuất hiện. Đó cũng là tiếng gọi nơi sa mạc, tiếng gọi của một định mệnh mà Paul không thể chối từ. Mở đầu chỉ là một giai điệu mơ hồ trong giấc mơ. Cho đến khi Paul chuyển đến Arrakis, tiếng ngâm nga kia rõ ràng hơn nhưng vẫn còn trên nền bản nhạc của nhà Atreides. Cho đến khi Paul bước vào sa mạc, dần dần giọng nữ ngâm nga rõ ràng hơn bao giờ hết, như một định mệnh và bi kịch không thể tránh khỏi của đấng cứu thế đang chờ phía trước. Sau nhiều biến cố, Paul vì thế quả nhiên đã đạt tới thân phận siêu nhân, một thánh thần được tạo ra để dẫn dắt một cuộc thánh chiến khôi phục lại hệ gen người đang dần suy thoái. Thấy trước thị kiến về cuộc thánh chiến khốc liệt ấy, nhưng Paul sau cùng không thể chối bỏ vai trò của mình, bởi cậu còn cả một mối thù gia tộc phải trả. Âm nhạc của Hans Zimmer đã tạo nên một xứ cát chân thật như vậy, và hơn thế nữa, còn tạo ra cả một định mệnh theo đuổi Paul, từ một thanh niên trẻ lương thiện trở thành một đấng cứu thế dẫn dắt một cuộc thánh chiến để thanh lọc vũ trụ. Trái với mô típ anh hùng quen thuộc, trong Dune, cái ta được chứng kiến không phải là vị thánh đạt được quyền lực gì, mà là vị thánh đạt được quyền lực đó như thế nào. Song song đó là những giằng xé dù đau đớn nhưng vẫn không đủ để kéo Paul thoát khỏi định mệnh bi kịch của chính mình. Bi kịch của một đấng cứu thế được những con người nhân danh số phận tạo nên.